Nâng cấp màn hình Android cho Mercedes S63 R2010. Cho mượn màn hình zin này mà. Để lên cho mượn màn hình zin này. Đâu chạm này. Mọi chức năng thì sử dụng như zin. Đây là màn hình zin của xe, không có chức năng gì. Màn hình cảm ứng mới. Màn hình 10.25 inch, RAM 4GB, bộ nhớ trong 64GB. Mọi chức năng cũ thì sử dụng bình thường.